given the list price, business grant to the customer, trade discount 10%, settlement discount 5%. Amount should be recorded in the bank column for this receipt. So assume in here they said already the discount was taken. So what you need to do is just deduct everything. So 240 deducted by the first discount 10% and further discount 5%. So just plainly calculation. There's no trick in here whatsoever. Impress system. Okay. Same amount at the beginning of each period. I think that's also no difficulty at all. And what happened here? Which of the following is correct? Double entry to post sundry income from petty cash book to general ledger. When you post the income, then definitely income has to be on credit. Income is similar as revenue, so definitely you will have to put it on the credit entry and debit will be on petty cash. So that's the contrary of choice we have here. Pick the right account, but not the right entry for the account. Best description of petty cash voucher. I don't think anything tricky here. Again, another calculation. If the impress is 750, how much cash should the petty cash box contain? Okay, you have the payment, receive cash of 35, IOU of 75. So what should be our calculation here? Beginning you have 750. Nào, đầu kỳ cái phần petty cash có 750. Thế mình sẽ làm gì nhỉ? Trừ đi bao nhiêu? Payment trừ đi 235 đúng không? Ở đây là receipt of cash, tức là nhận được bao nhiêu nhỉ? Nhận được 35. Và cuối cùng là IOU cho nhân viên vay lại trừ đi bao nhiêu? Trừ đi 75. Thế mình tính xong đáp án đúng nó sẽ ra 475 mới là đáp án đúng của mình ở câu petty cash. Đúng rồi, đây có một phần nhận, nếu mà ai chủ quan có thể trừ đi đúng không? Không thể sai. IOU thì rõ ràng là người ta vay tiền từ cái quỹ petty cash thì cũng phải trừ đi, đúng rồi. Cái này thì không có gì phải thắc mắc. Okay, so 475 should be the correct one for these questions, not the 555 that we have here. Which following not paid from petty cash? Definitely the purchase of photocopier. That's considered to be too expensive. Definitely not the one that we put on. What will be total overall entry to petty cash account in general ledgers in August? So petty cash, again, similar as a calculation above, but in this case, remember, petty cash book is spent this much, business operate impress system. What will be the total of overall entry to petty cash account in general in August? Họ hỏi là overall entry đúng không? Thì rõ ràng petty cash có một đặc điểm là gì nhỉ? Hết bao nhiêu thì sao? Thì sẽ được bù lại bấy nhiêu. Tức về mặt cơ bản là petty cash nó bị credit, nó giảm đi bao nhiêu đúng không? Thì đến cuối giai đoạn công ty nó sẽ gì? Nó sẽ debit, nó sẽ bù lại bấy nhiêu. Thế thì rõ ràng là gì nhỉ? Hết bao nhiêu được bù lại bấy nhiêu rồi thì có vấn đề gì không nhỉ? Bù trừ coi như ảnh hưởng của nó bằng mấy? Bằng 0 đúng không? Không có vấn đề gì nữa. Thì đấy chính là tại sao mà đáp án ở đây nó lại phải là gì nhỉ? Nil đúng không? Tức là bằng mấy? Bằng 0. Okay, so let's move on to see everything else. So definition of trial balance. I think nothing wrong with this. Skipping through seems like got a lot of calculation questions being wrong. So what is a balance brought down on the account inclusion in the trial balance? Cash account, in the beginning, they have the cash sales payment received from customer, wages paid, and payment to supplier. So how can we get this wrong? Nào, đầu kỳ có bao nhiêu đây nhỉ? 345 đúng không? Tiếp tục là gì? Có mấy phần nhận tiền nhỉ? Cash sales nhận 300, nhận thêm từ khách hàng 2.400, trừ đi tiền lương trả 600 và trừ đi supplier 250. Thì kết quả đúng nó phải ra bao nhiêu? 2.195, không thể nào
3.000 lại còn credit được tiền, cái phần nhận về rõ ràng nó nhiều hơn phần trả ra đúng không? Tại sao lại bị âm ở đây được nhỉ? Rõ ràng là gì? Người ta chỉ hỏi là gì? Brought down balance on the account, và account đây mình đang nói về cái tài khoản gì đây? Cash account. Thế mình chỉ cần xem cái cash nó thay đổi như thế nào thôi. Ok, thì có thể ở đây là bạn nhận định nhầm câu hỏi chẳng hạn hay gì đấy, tính nhắn nhầm. Okay, an accountant undertaking a bank reconciliation. Which following reconciling item will be recorded in cash book? Definitely bank charge. Unclear lodgement, unpresented checks, and bank errors that all need to be updated by the bank. So there's no requirement in here whatsoever to perform. Okay, next one, the accountant at Hetman Limited prepare the trial balance. Store credit as this much, which following could be, okay. So this question we already done. This look familiar as well. So some of the questions you will see that it considered to be very similar as the one you already study. So I don't think that much of the content. I'll just look at the calculation question that the balance of cash overdraft. Keeper has identified an error where customer received 78 was recorded twice. In addition, unclear lodgement 347 has been identified. What should overdraft on the bank statement will be? Tiếp đây em làm ngược đúng không? Mình sẽ có một cái quy trình là gì nhỉ? 765 bị lặp lại 2 lần, sau đấy lại điều chỉnh ngược lại cho cái bên bank statement để ra được cái số dư ban đầu của bank statement. Ở đây thì bạn tính đúng rồi. Cái câu hỏi như này thì mình làm quá là nhiều rồi đúng không? Tôi sẽ chỉ xem những câu nào bạn bị sai thôi để ta chữa nhanh một chút thôi. A business post the entry in relation to cash sales to correct account but get debit and create the wrong way around. How this would be corrected? Nếu mà chỉ đơn thuần là bị nhầm debit với credit đúng không? Thì rõ ràng ở đây là gì nhỉ? Có cần phải thực hiện cái việc dùng suspend account không? Chắc chắn là không cần thực hiện suspend account đúng không? Hoàn toàn là gì? Không dùng đến tài khoản này, mà chỉ đơn giản dùng cái entry bình thường đảo ngược lại, nó đang là debit vào cash, credit và sale chẳng hạn thì mình đảo ngược lại thôi. Và con số nếu mà đã đảo ngược thì phải nhân mấy lần nhỉ? Nhân 2 lần. Okay, invoice to customer 1 to 50 recorded twice in the sales table. Check written for petty cash 400 was recorded in wrong side. Total received on one page, cash book under cash by 150. What entry would be posted to the suspend account to correct this error? Okay, so the first one doesn't require the suspend account. Một cái hóa đơn được lặp lại 2 lần, lặp lại 2 lần thì tức là kể cả bên debit và bên credit đều bị lặp lại 2 lần cái số 1250 này đúng không? Cho nên hai bên vẫn cân nhau. Ở đây không cần phải dùng đến suspend. Và suspend chỉ dùng ở trường hợp thứ hai là gì nhỉ? The check written for petty cash fund was recorded in wrong side of the cash book. Tức là đáng nghĩa là debit thì lại nhầm thành credit đúng không? Là 400 thì bây giờ đảo ngược lại thì ta phải debit mấy trăm, nhân đôi lên đúng không? 800. Sửa cái lỗi. Tiếp theo là gì nữa? Received on one page of cash book were under cash by 150. Thì under cash thì phải cộng thêm đúng không? Cộng thêm cash thì rõ ràng credit phải vào đâu? Credit phải vào cái suspend thôi. Thì credit 150. Thì ở đây ta vào đúng phải là gì nhỉ? Ở đây không có cái trường hợp đầu tiên đúng không? Chỉ đơn là debit 800 và credit 150. Thì cái câu này một câu sửa lỗi cũng là một câu hỏi dạng như phức tạp hơn đúng không? Đấy là cái okay, so and that's the end of the first paper that we have. Okay, so let's take a look at another paper, which is we have here, I think, very similar question. I'll just pick out which one I think is necessary to
Take a look.